Đi chơi vui vẻ nha. Từ Mũi Né, Bình Thuận, Việt Nam, mình xin chào tất cả các bạn. Rất vui được gặp lại các bạn. Chúc các bạn có những giây phút xem video vui vẻ và hạnh phúc. Vậy là mình đã tìm được phòng ở Mũi Né và hiện tại mình đang bơi ở trong hồ bơi của khách sạn. Bây giờ là khoảng 12 giờ đêm rồi còn bơi này các bạn này. Vừa bơi vừa uống bia này. Bây giờ là bọn mình sẽ trả phòng, hóa đơn. Và đi chơi cái đã. Trưa về lấy đồ. Đây toàn là Tây đấy các bạn ạ. Không được rồi các bạn ơi. Còn mình định đi ra đảo Phú Quý nhưng mà không có tàu rồi, không có vé rồi, hết vé rồi. Đây là phía ngoài của khách sạn mình ở, rất là đẹp. Đây là đường Nguyễn Đình Chiểu đó các bạn. Sau một đêm ở tại khách sạn thì gia đình mình sáng hôm sau trả phòng và đi chơi các điểm du lịch của Mũi Né. Điểm đầu tiên mà gia đình mình sẽ tới đó là làng chài Mũi Né các bạn. Mời các bạn cùng trải nghiệm tại làng chài Mũi Né với gia đình mình nha. Đây là trên đường đang đi ra đồi cát hồng, Suối Tiên, Hòn Rơm, có làng chài Mũi Né và một số điểm du lịch ở ngoài Mũi Né. Thưa các bạn, trước mắt các bạn là đường Huỳnh Thúc Kháng, một con đường ven biển rất đẹp của Mũi Né. Bây giờ khoảng tầm 9 giờ sáng các bạn ạ. Gia đình mình đang đi 4 người, chạy một chiếc xe Winner. Thời tiết tại Mũi Né mấy hôm nay rất là đẹp các bạn ạ. Hiện tại thì nhiệt độ khoảng tầm 28 độ C thôi. Mình rất thích nhiệt độ này vì nó phù hợp với đi du lịch biển. Hai bên đường có nhiều cây dừa đẹp quá các bạn ơi. Rất đẹp, rất đẹp các bạn ơi. Kỳ diệu là con người ta đi xa hơn để trưởng thành hơn, không quên mang theo bên cạnh hành trang nỗi nhớ gia đình. Đường chẳng dài mà ta qua, giờ một mình lại thấy nhớ. Ngày nay mặt trời dạng người vươn cao lên từ trên mái nhà. Đường chẳng dài mà ta qua, đều để lại kỷ niệm quý giá, để lại một điều rằng càng đi xa ta càng thêm nhớ nhà. Đi thật xa để trở về, đi thật xa để trở về. Sau những ngày ở tại Mũi Né thì mình nhận ra rằng Mũi Né có rất nhiều du khách ngoại quốc. Gia đình mình đang ở làng chài Mũi Né này các bạn ấy. Đó. Đây là bé bầu này, đó, bé mèo. Đặc biệt đây các bạn này, đây có một cái giếng rất lạ lùng đây. Đó, có 1 mét thôi, tới nước này. Cách bờ biển khoảng 5 mét là tới. Đó. Đây là nước ngọt nhé các bạn. Lạ lùng không? Làng chài Mũi Né. Mua bán tấp nập luôn. Họ làm tại chỗ luôn. Rồi làm tại chỗ ăn ngon lắm. Đó, mua ở ngoài. Bán đủ loại của biển. Thì gia đình mình đang đi tìm một con tôm hùm bông sống để mua. Thì mấy con này nó bị ngợp hết rồi. Loại này bao nhiêu chị? Đấy, tôm hùm này hả? Nhiều không? 400 một ký. 400 một ký. Nếu mà dở là khỏi lấy tiền. Còn cái loại kia? Cái này 1 triệu, cái này 800, 2 ký chánh này. Yeah. Loại này chỉ có sống không? Không đâu. Đấy hả? Còn ốc hương thì bao nhiêu? Cái này miệng tặng trên vài con này. Ốc hương hả? Ốc hương bao nhiêu? Ốc hương 300. Nó bỏ trên vài con bây giờ. Con này con gì? Dạ sao mai anh làm ngon lắm. Đây coi dưa lên cho mọi người coi coi.
Đây, Là bao nhiêu một thao như thế này? 80.000. Ở đây họ bán từng thao các bạn ơi. Cứ một thao này bao nhiêu tiền là họ bán từng thao rồi này. Đó, có một số sản phẩm thì họ bán từng con. Còn đây chỗ này là bao nhiêu? 80 à. Ok, lại làm đi. Dầu nướng này đâu phải chúng lại lúc này cho Cái gì đây chị? Con này con cá gì đấy? con cá cam nướng. À, con cá cam nướng. Nướng ngay ngoài bờ biển luôn. Ngầu tại bờ biển nướng. Đấy các bạn này. Con này bao nhiêu? Con nó mấy lạng con. Ui da. Là bao nhiêu một ký? Tôm này là tôm hùm xanh các bạn ơi. Đó. 800 đi. Có gọi thêm gì ốc hương nữa. Đó, lang chai mùi né còn tươi các bạn ơi, mình có cảm giác ăn rất là ngon. À đây là sò mai các bạn này. Đó, dẻ này có 80.000 các bạn. Đang nóng các bạn, họ mới nướng xong á. Rồi mời các bạn ăn với mình nhá. Đây là khu vực làng chài Mũi Né này. Đây là khu vực của người dân sinh sống á. Đây là có cái bãi cát đẹp quá các bạn ơi. Hi, chào các bạn nhá. Hiện tại gia đình mình đang ở đồi cát hồng của khu vực Hòn Rơm. Đây là chuẩn bị trượt cát các bạn ơi. Đó. Thank you my friend. Leo lên đây đúng rồi. Đấy. Trượt pha luôn kìa. Lên chỗ nào cao cao tí. Lên đây này. Hả? Vì sao? Lần trượt cát thất bại. Kinh doanh được quanh năm luôn cô ha. Nếu như không có gì cái ha. Dạ. Trượt cát này các bạn ơi. Đang trượt này các bạn ơi. Đó. Đây là công đoạn để chuẩn bị đi lên, để chuẩn bị trượt. Trời ơi, nó đẹp. Sau khi trải nghiệm trượt cát rất là đã, là tuyệt vời, thì gia đình mình đi tắm biển. Bãi biển cũng gần đó thôi các bạn ạ. Hoa giấy này các bạn ơi. Hoa giấy làm bờ rào này, trời ơi. Wow, thấy đẹp ơi, trời ơi. Các dự án quanh đường biển rất là nhiều các bạn ơi. Biển các bạn. Biển. Trời ơi, mấy công trình này ngon nha. Biển Hòn Rơm này các bạn ơi. Đúng là đường biển tuyệt đẹp luôn. Một trong những đường biển đẹp nhất Việt Nam là nằm ở Ninh Thuận và Khánh Hòa các bạn ơi. Một bên là đường biển này, một bên là biển này, một bên là núi luôn. Biển, đường và núi. Đó, nó tạo cái thế phong thủy rất là đẹp các bạn. Đi xuống thử coi nào. Đẹp quá. Đẹp quá các bạn ơi. Đúng tuyệt vời luôn. Con đường hàng cây chờ lá, giữa tiếng khóc có tiếng ê a.
Theo như người dân nói ở đây là họ mới hoạt động lại đấy các bạn ơi. Các bác nói là khu vực này người ta cũng có đầu tư và có hoạt động, nhưng mà vừa rồi bị Covid nên họ nghỉ một thời gian khá dài, giờ họ mới hoạt động lại. Giờ có một số nơi họ còn để hoang vắng vậy luôn. Bãi biển Hòn Rơm của Hoang Sơ rất là đẹp, một bãi biển rất là dài luôn. Các bạn trẻ còn đi phượt này, rồi xuống đây là cắm trại cắm lều ở đây luôn rồi. Hai bên đường hoa giấy đỏ rực luôn, tím rìm luôn. Đi ra quốc lộ 1A này. Đây là biển Bình Thuận này. Đường này là đi ra quốc lộ 1A, là cung đường biển dọc ven biển này. Đó, các bạn thấy đẹp không? Xa xa là quần chó. Mình sẽ cập nhật tình hình chuyến đi của mình cho các bạn coi nhé. Có một số kinh nghiệm mình sẽ chia sẻ các bạn. Gia đình mình đi 4 người. Chuyến đi phượt của mình. Hiện tại thì gia đình mình đang ở quốc lộ 1A trên đường từ Bình Thuận về Ninh Thuận. Đây là địa phận Ninh Thuận này các bạn này. Đấy, khu vực Cà Ná này. Đó, nước mắm không á các bạn ơi. Sao con? Đây là địa phận tỉnh Ninh Thuận đấy các bạn ơi. Đây là công viên 16 tháng 4 của tỉnh Ninh Thuận các bạn ạ. Để hỏi mấy người này các bạn. Em ơi, cho hỏi đừng đi Bình Huy bên ngoài hả? Bây giờ là khoảng tầm 8 giờ tối rồi. Gia đình mình có ghé dọc đường An Tô bún bò. Lẩu bò hết sạch trơn luôn các bạn ơi. Lẩu bò Phan Rang thì đúng tuyệt vời luôn. Bún bò của Phan Rang cực kỳ ngon và đậm đà các bạn ơi. Rồi một mạch thẳng tới Vĩnh Hy, điểm đến của đêm nay. Đoạn đường này rất là thẳng và đẹp. Hai bên đường trang trí cũng tuyệt vời luôn. Đây là cầu Ninh Chữ các bạn ạ. Đẹp quá trời luôn đó các bạn ạ. Một chuyến phượt tuyệt vời của gia đình, mang lại những trải nghiệm và chia sẻ cho các bạn để các bạn cùng xem ha. Chúc các bạn năm mới phát tài. Hôm nay là ngày mùng 2 Tết. Ngày mùng 1 Tết là mình xuất phát từ Đà Lạt rồi xuống Bình Thuận. Chơi ở đó 1 ngày rưỡi. Và bây giờ là mình hiện tại đang ở đường để đi vào biển Vĩnh Hy. Trước mặt các bạn là Vĩnh Hy các bạn ơi. Đẹp chưa? Gì đây? Các bạn gì đây? Đúng rồi, Vĩnh Hy đúng kìa. Làng du lịch Vĩnh Hy. Xin chào tất cả các bạn nhá. Tới làng du lịch Vĩnh Hy rồi. Cuối cùng mình tới Vĩnh Hy rồi các bạn ơi. Chắc có một vài khách du lịch cũng đang đi kiếm phòng giống mình hay sao á. Hồi xưa mình tới chỗ này là họ đang làm đêm xã, thấy không? Hồi xưa vừa cho mình có tới đây nè các bạn nè, là lúc đó là chỗ này họ đang làm, họ đang quy hoạch á. Bây giờ họ làm đẹp như thế này này. Đó, đi tới một đoạn chỗ này có ngày xưa có chỗ ăn uống đâu các thứ ở trong này nè. Bây giờ họ quy hoạch lại rồi. Hồi xưa bây giờ vợ chồng mình đang là vợ chồng mình tới là họ đang làm. Đó, biển Vĩnh Huy này các bạn à. Đẹp quá.
Đường này bây giờ quy hoạch đẹp quá các bạn ơi. Đó, đây là một bên là biển, một bên là quán ăn luôn. Đẹp, khá là đẹp. Ngoài kia là thuyền chài của ngư dân đó các bạn. Đó. Thuyền của ngư dân ngoài này này, rồi họ bán ở ăn uống ở trong này luôn. Đó. Đang đi tìm khách sạn các bạn ha. Sau mấy tiếng đồng hồ ngồi trên chiếc xe Winner, bọn mình đã tới Vĩnh Hy vào khoảng lúc 11 giờ đêm và đang trên đường đi tìm khách sạn. Thanh Hương hả? À, nhà nghỉ Thanh Hương các bạn ha. Giá 300 một đêm. Đường vào trong khu Vĩnh Hy á, khúc phía ngoài một chút. Cả hai cha con phục vụ luôn. Tuyệt vời, đúng là tuyệt vời. Dạ. Ăn trưa này anh em.